Anh bạn vệ sĩ mở ra kiểm kê vũ khí. Mình thấy có 3 khẩu AK, 600 viên đạn, 3 bộ áo giáp, 3 mũ cối. Bên cạnh đó thì công ty của mình cũng cấp cho thuyền viên tàu của mình đủ mỗi người một bộ áo giáp và mũ cối. Đi qua vùng cướp biển có vệ sĩ áp tải cảm thấy yên tâm hẳn. Cái mà mình đáng lo nhất hiện tại là sau khi vượt khỏi vùng biển Somalia thì anh em thủy thủ lại tiếp tục phải đối mặt với vùng chiến sự mang tên Biển Đỏ Houthi. Đó là điều mà anh em thuyền viên lo lắng hơn rất nhiều. Đọc được những bình luận của mọi người dành rất nhiều những lời chúc tốt đẹp cho anh em thủy thủ đoàn. Thay mặt anh em cảm ơn mọi người rất là nhiều. Rất mong mọi người vẫn luôn yêu quý và luôn sát cánh đồng hành cùng anh em thủy thủ đoàn trên mọi nẻo đường tiếp theo. Cảm ơn tất cả mọi người nha.